Chào bạn ha, chào bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay của chúng mình xin tiếp tục với cái chủ đề là chăm sóc cây lan. Thì ở đây mình có đem xuống mấy cây lan, những cây lan con, cây lan con, cây lan đang trong giai đoạn sinh trưởng, cây lan đang trong giai đoạn đứng đứng sự tăng trưởng, chuẩn bị ra hoa và một cây lan đang có hoa. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái hỗn hợp để chăm sóc cho từng cái loại lan ha, từng từng cái giai đoạn của cây lan và cách pha trộn như thế nào, tưới như thế nào để cho cái tỷ lệ thích hợp nhất cho từng cái giai đoạn của cây lan nha các bạn. Trước khi đi vào cái chủ đề chính thì mình sẽ cho mấy bạn xem thử những cây lan mình đã áp dụng được khoảng đâu đó khoảng 10 ngày hay là 12 ngày đó bạn. Đây, đây là cái cây lan con ha. Đây các bạn thấy không? Nó đã nhú trồi non trên cái rễ nè. Đây nữa ha. Được khoảng 10 ngày, 12 ngày mà đã nhú ra trồi non rồi nha các bạn. Và những cây lan đang trong giai đoạn trưởng thành thì rễ của nó rất rất là khỏe mạnh, đang mấy bạn thấy cái đầu hút của nó đang vươn ra rất là tốt đúng không. Và cái cây này nữa ha, là cây này đang trong giai đoạn đứng để chuẩn bị ra hoa nha các bạn. Trong khi đó thì cái thân của cây con cực kỳ mập, các bạn thấy không, nó to hơn cái ngón tay mình luôn nè, rễ thì ra rất là nhiều. Thì cái hỗn hợp mình muốn giới thiệu với các bạn hôm nay á, đó là cái nước vo gạo. Nước vo gạo ha, nước vo gạo pha chung với cái mì chính nha các bạn. Ở miền Bắc người ta gọi là mì chính, còn ở miền Nam thì người ta gọi là bột ngọt. Thì cách pha như thế nào và tưới như thế nào cho từng cái giai đoạn của cây lan thì trong video này mình sẽ nói rõ luôn cho các bạn tiện theo dõi ha và áp dụng nha. Đây, trước khi đi vào cách pha của hai cái này á, thì mình cũng xin nói luôn những cái chất chứa trong những cái hai cái loại này nó tốt, nó có những cái gì mà tốt cho cây lan của chúng ta. Thì ở trong nước vo gạo thì mấy bạn cũng biết rồi, có rất là nhiều cái chất tốt cho cây trồng, đặc biệt là nó có chứa rất là nhiều cái protein nè, canxi nè, kẽm nè, vitamin B nè, giúp cho cái sự ra hoa, tăng trưởng và tăng sức đề kháng cho cái cây lan của chúng ta. Thì nước vo gạo thì có rất là nhiều cách tưới, các bạn tưới trực tiếp cũng được hoặc là để qua đêm để nó tăng men vi sinh, những cái vi khuẩn mà có lợi trong nước vo gạo, thì qua ngày hôm sau mấy bạn tưới vẫn được ha. Còn trong cái bột ngọt, trong cái mì chính này á, thì nó có cái axit glutamic chứa rất nhiều đạm, có công dụng là kích thích rễ, giúp thân và lá luôn xanh tốt và cũng tăng cường sức đề kháng, giúp cây lan của chúng ta luôn khỏe mạnh, chống chọi với cái thời tiết tự nhiên của môi trường. Thì với cách thì với những cái tác dụng rất là tuyệt vời đó, thì chúng ta sẽ cộng với những cái giai đoạn sinh trưởng của từng cái loại lan, thì chúng ta sẽ có cái cách pha và tưới khác nhau nha bạn, không phải là lúc nào cũng pha hai thứ vô và tưới nha. Thì trước tiên mình xin nói luôn cái cây con trước đi ha. Cái cây con thì mấy bạn chỉ nên pha mì chính thôi, một muỗng cà phê, một muỗng cà phê nhỏ đó các bạn, một muỗng cà phê nhỏ như thế này ha, phê nhỏ này nè, vào 2 lít nước và chúng ta tưới đều lên gốc. Trong giai đoạn cây nhỏ thì chỉ nên tưới mì chính thôi, nó sẽ kích thích sự ra rễ. Rồi tới cái giai đoạn mà cái cây đang trưởng thành và cây đang đứng, cây đang đứng ngọn á, đang đứng ngọn để mà chuẩn bị ra hoa, thì chúng ta pha như thế nào. Đây, cây đang trưởng thành ha, cây này đang trưởng thành và cây đứng ngọn thì có tỷ lệ pha cũng nước vo gạo thì mấy bạn lấy cái nước vo gạo mình nấu cơm á, pha 1 lít nước vo gạo, 1 lít nước vo gạo ha, cộng chung với một muỗng cà phê mì chính, một muỗng cà phê mì chính này nè bạn, bột ngọt ha, và pha thêm 1 lít nước lọc cho mình, nước lã bình thường đó các bạn, là sẽ hỗn hợp chúng ta sẽ được 2 lít nước.
để chúng ta xịt phun lên những cây lan đang trong giai đoạn trưởng thành. Nó vừa tăng sức đề kháng, vừa kích thích rễ, vừa tăng sức đề kháng, vừa kích thích rễ, giúp cho non cung cấp nhiều cái chất dinh dưỡng cho cây, giúp cho non luôn mập và xanh tốt. Đó là cái cây trong giai đoạn trưởng thành nha các bạn. Các bạn thấy cái cây họ đẹp không, cho non đó nè. Rồi, đó là cây trong giai đoạn trưởng thành. Còn những cái cây đang đứng hoa, đang đứng ngồng để mà chuẩn bị ra hoa, giống như cây này, hoặc là cây đang có hoa, thì chúng ta tưới như thế nào? Lúc đó chúng ta sẽ giảm cái lượng bột ngọt xuống nha các bạn, để tại vì trong bột ngọt nó chứa rất là nhiều đạm, nhưng mà trong nhiều đạm quá, đạm thì nó sẽ giúp cho cái lá là của chúng ta luôn xanh tốt, nó không kích thích ra hoa. Thì lúc đó chúng ta sẽ giảm đạm dần, giảm cái bột ngọt này dần, chỉ tưới nước qua gạo thôi. Trong nước qua gạo thì như lúc nãy mình cũng đã nói, nó chứa rất là nhiều protein, canxi, kẽm, vitamin B, giúp tăng cái kích thích. Thứ nhất là kích thích ra hoa, thứ hai là tăng cái chiều dài của cái cành hoa của chúng ta đó các bạn, nó sẽ được dài hơn và xanh tốt hơn. Thứ ba nữa là nó sẽ giúp cho cái cành hoa của chúng ta lâu tàn hơn. Đây, để mình ví dụ cụ thể cho các bạn xem để các bạn dễ hình dung ha. Thì ví dụ như những cây lan mấy bạn mới mua về, nó chưa có rễ non giống như cái này nha, thì mấy bạn chỉ tưới 19 cho mình thôi, tưới 19. Và sau khi mà nó đã nhú được cái rễ dài thế này, hoặc là dài hơn tí xíu nữa, thì mấy bạn sẽ pha tăng tỷ lệ dần dần. Tăng cái tỷ lệ tức là thế nào? Tăng cái tỷ lệ 19 thêm nước vo gạo vô, tăng tỷ lệ dần dần lên ha. Và khi mà cái cây lan của chúng ta nó đã có cái bộ rễ phát triển cực mạnh như thế này rồi á, thì chúng ta pha tỷ lệ bình thường, 1 muỗng cà phê cộng 1 lít nước vo gạo cộng 1 lít nước bình thường, nước lọc, nước máy bình thường đó các bạn. Thì nước máy tốt nhất là mấy bạn lấy nước máy để qua đêm ha, cho nó bay cái clo trong đó đi nó sẽ tốt hơn ha. Thì nó đã ra rễ mạnh như thế này rồi thì chúng ta pha với cái tỷ lệ đó, chúng ta phun đều lên hết, vừa phun lên rễ vừa phun lên lá. Lưu ý mấy bạn là nên tưới vào buổi sáng hết nha các bạn, hạn chế tưới vào buổi chiều và buổi tối nha. Buổi tối là không được tưới nha bạn, nãy mình quên nói. Còn những cái cây đang trong giai đoạn đứng lại như thế này để nó chuẩn bị ra hoa, thì mấy bạn sẽ giảm dần cái lượng bột ngọt này xuống, giảm dần xuống từ từ thôi, không cần giảm hẳn luôn. Giảm dần xuống để nó bớt đạm xuống, nó tăng cái tỷ lệ nước vo gạo, mình sẽ tăng cái tỷ lệ nước vo gạo lên, tăng cái kali để kích thích hoa. Và dần dần khi mà nó đã nhú cái này của mình, nó chưa nhú vòi, thì khi mà nó đã nhú được cái vòi rồi thì mình sẽ ngắt hẳn cái bột ngọt này để tập trung vào nó dưỡng cái cây, nó dưỡng cái hoa nha các bạn. Thì với cái cách với một cách pha và với tỷ lệ tăng dần và giảm dần như thế, thì sẽ giúp cho cây lan của chúng ta luôn xanh tốt trong từng cái giai đoạn khác nhau của cây lan, và đặc biệt là giúp hoa sẽ đẹp hơn, lâu tàn hơn. Rồi, cuộc sống vật mình trước khi kết thúc video, đây cái cây này là cái cây dendro mình ưng ý nhất các bạn. Cái này là mình chăm sóc được khoảng 2 tháng gì đó. Mấy bạn thấy hai cái cây con nó rất là mập, hồi nãy mình có đưa cho các bạn xem rồi ha. Cô chú Thực mình xin kết thúc video đây nha các bạn, chia sẻ tí xíu cái cách mà áp dụng cái phân hữu cơ có sẵn ở trong nhà để mà chăm sóc cây lan của chúng ta trong từng cái giai đoạn. Nếu mấy bạn thấy thích và hợp lý thì hãy cho mình xin một like ha. Còn nếu mà mấy bạn có ý kiến nào mà hay hơn nữa, mấy anh em mà chơi lan lâu năm có cái kinh nghiệm nào mà hay hơn thì xin hãy comment phía dưới video để mình cũng như mấy bạn mới tập chơi lan có thêm những cái kinh nghiệm quý báu ha. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại mấy bạn trong những video lần sau.